Có một sự thật rất nhiều người phụ nữ chỉ hiểu ra sau khi đã sang Mỹ vài năm. Không phải họ chọn sai người, mà là không ai nói trước cho họ biết cuộc sống thật sẽ như thế nào. Nếu bạn đang sống ở nước ngoài hoặc từng nghĩ hôn nhân hải ngoại là con đường đổi đời, có thể video này đang nói về bạn. Hôm nay tôi không kể chuyện ai khác, tôi kể về điều mà rất nhiều người đang sống trong đó nhưng không dám nói ra. Bởi vì không phải ai lấy chồng Việt kiều cũng hạnh phúc, và cũng không phải người đàn ông hải ngoại nào sống dễ dàng như người ta tưởng. Tôi muốn bạn tưởng tượng một khung cảnh. Sân bay Tân Sơn Nhất, một cô gái đứng giữa dòng người, tay cầm hộ chiếu mới tinh, bên cạnh là người chồng vừa cưới. Gia đình đứng phía sau vẫy tay. Ai cũng nói, qua bển sướng rồi nha, đổi đời rồi, ráng sống cho tốt. Khoảnh khắc đó không ai thấy nỗi sợ, không ai hỏi liệu cô gái này đã thực sự hiểu cuộc sống phía trước hay chưa. Phần lớn các cuộc hôn nhân hải ngoại không bắt đầu bằng tình yêu sâu sắc, mà bắt đầu bằng niềm tin. Họ tin rằng ở Mỹ sẽ ổn định hơn, ở Đức sẽ văn minh hơn, ở nước ngoài hôn nhân sẽ dễ thở hơn. Nhưng có một điều mà ít ai nói, di chuyển địa lý không chữa được khoảng cách cảm xúc. Người đàn ông khi về Việt Nam thường xuất hiện trong phiên bản tốt nhất của mình. Về thăm gia đình vài tuần, không áp lực công việc, không hóa đơn, không thuế, không nợ ngân hàng hiện ra trước mắt. Anh ấy rộng rãi hơn, kiên nhẫn hơn và lãng mạn hơn. Không phải là vì anh ấy giả tạo, mà vì đó là khoảng thời gian hiếm hoi anh được nghỉ khỏi cuộc sống thật. Trong tâm lý học, gọi hiện tượng này là hiệu ứng kỳ nghỉ cảm xúc. Con người trở nên dễ thương hơn khi họ tạm rời khỏi áp lực hàng ngày. Và chính phiên bản đó làm nhiều phụ nữ tin rằng mình đã gặp đúng người. Nhưng cuộc sống thật không diễn ra ở Việt Nam. Nó bắt đầu sau chuyến bay 16 tiếng. Ngày đầu tiên đến Mỹ, mọi thứ đều đẹp đẽ. Đường rộng, nhà cửa gọn gàng, siêu thị sáng rực ánh đèn. Bạn chụp hình gửi về Việt Nam, ai cũng trầm trồ. Bạn cũng tin rằng mình may mắn. Nhưng chỉ sau vài tuần, thực tế bắt đầu xuất hiện. Người chồng đi làm từ sáng sớm, về nhà mệt mỏi, ít nói chuyện hơn. Không còn những buổi cà phê, không còn thời gian đưa đi chơi. Và người phụ nữ bắt đầu nhận ra mình đang sống trong một căn nhà, nhưng chưa thực sự thuộc về nơi này. Nhiều chị tâm sự với tôi, điều khó nhất ở hải ngoại không phải là đi làm nail, cũng không phải là rửa chén, không phải là học tiếng Anh, mà là không có ai để mình trở lại làm đứa con gái ngày xưa. Ở Việt Nam, buồn thì có bạn thân, mệt thì có cha mẹ, chán thì có những quán quen thuộc. Ở nước ngoài, mọi cảm xúc phải tự nuốt. Và khi người chồng trở thành người duy nhất mình có, thì áp lực đặt lên hôn nhân tăng gấp đôi. Đây là điểm mà nhiều cuộc hôn nhân bắt đầu thay đổi. Không phải vì hết yêu, mà vì hai người bước vào một cuộc sống thật, với hai kỳ vọng hoàn toàn khác nhau. Người vợ thì nghĩ là sang đây mình sẽ được che chở. Còn người chồng lại nghĩ cuối cùng cũng có người gánh vác cuộc sống với mình. Không ai sai, nhưng không ai nói rõ điều đó ngay từ đầu. Và từ khoảnh khắc này, một điều âm thầm xảy ra. Giấc mơ vẫn còn, nhưng cảm giác an toàn bắt đầu giảm đi. Tôi muốn bạn nhớ một câu. Hôn nhân hải ngoại không làm con người thay đổi, nó chỉ làm lộ ra con người thật nhanh hơn. Có một sự thật mà rất nhiều người chỉ hiểu sau khi sang nước ngoài. Cú sốc lớn không phải là văn hóa, cũng không phải là thời tiết, mà là vai trò của mình trong hôn nhân thay đổi quá nhanh. Những tháng đầu tiên sau khi sang Mỹ, nhiều người phụ nữ vẫn sống trong trạng thái gọi là tuần trăng mật kéo dài. Đi đâu cũng mới, cái gì cũng lạ, mọi thứ đều khiến cho mình cảm thấy cuộc đời đang mở ra. Nhưng rồi, một buổi tối, người chồng nói một câu rất quen thuộc. Em nên đi làm sớm cho quen. Không phải câu nói xấu, không có ý đuổi vợ ra ngoài, nhưng đối với nhiều phụ nữ, đó là khoảnh khắc giấc mơ bắt đầu thay đổi hình dạng. Ở Việt Nam cô từng được nghe, sang đó anh lo hết, em chỉ cần ổn định cuộc sống, không phải cực đâu. Nhưng thực tế hải ngoại vận hành rất khác. Ở Mỹ, một người đi làm rất khó gánh toàn bộ chi phí. Tiền nhà, bảo hiểm, xe cộ, thuế, điện nước, ăn uống. Cuộc sống bên ngoài nhìn giàu có, nhưng bên trong là hệ thống trả góp liên tục. Và thế là chỉ sau vài tháng, nhiều người phụ nữ Việt Nam bước vào môi trường quen thuộc nhất của cộng đồng người Việt hải ngoại. Tiệm nail. Ngày đầu đi làm, không ai nói cho bạn biết cảm giác đó. Ngồi trước khách, nghe tiếng Anh nhanh như gió, không hiểu họ nói gì. Chỉ biết cười, chỉ biết gật đầu.
Và trong đầu chỉ có một suy nghĩ là mình đang bắt đầu lại từ con số 0. Như chị kể với tôi là khoảnh khắc khó nhất không phải là làm việc, mà là lúc tan ca, lái xe về nhà, trời tối, đường rộng, không tiếng người, không có hàng quán quen thuộc, không ai biết mình là ai. Và khi về đến nhà, người chồng cũng vừa đi làm về. Anh mệt, anh im lặng, anh mở điện thoại, không phải vì anh vô tâm, mà vì anh đã sống cuộc đời này nhiều năm trước khi bạn tới. Đây là điều rất quan trọng. Nhiều người vợ nghĩ là Anh thay đổi rồi. nhưng thật ra anh chỉ quay trở lại con người thật của mình. Ở Việt Nam, anh là người đàn ông đi nghỉ phép. Ở Mỹ, anh là người đang cố sống sót trong guồng quay tài chính. Và từ đây, một mâu thuẫn rất âm thầm xuất hiện. Người vợ thì cảm thấy mình đã rời bỏ gia đình, quê hương, bạn bè để đến đây vì hôn nhân, nên cô mong được quan tâm nhiều hơn. Trong khi người chồng lại nghĩ là cuối cùng mình cũng có người đồng hành, nên anh mong vợ mạnh mẽ hơn. Hai mong đợi đi ngược chiều. Không ai sai, nhưng cả hai đều bắt đầu thất vọng. Một điều mà tôi nhận ra khi nghe rất nhiều câu chuyện hải ngoại, đàn ông Việt kiều hiếm khi nói ra áp lực của họ. Họ không kể về những năm đi làm 2 job, không kể về thời gian ngủ trong phòng xe, không kể về những ngày bị xem thường vì tiếng Anh kém. Họ chỉ mang về Việt Nam hình ảnh thành công, và chính hình ảnh đó vô tình tạo nên kỳ vọng quá lớn trong hôn nhân. Khi người vợ bước vào đời sống thật, cô cảm thấy mình bị lừa. Còn người chồng thì lại thấy, tại sao em không hiểu cho anh? Sự hiểu lầm này không nổ tung thành cãi vã ngay. Nó nguy hiểm hơn, nó biến thành im lặng. Họ vẫn sống cùng một nhà, vẫn ăn cơm chung, vẫn gọi nhau là vợ chồng, nhưng cảm giác đồng đội bắt đầu mờ dần. Có một câu mà tôi từng nghe từ một người đàn ông ở Texas. Anh nói là, ngày xưa tôi muốn cưới vợ để bớt cô đơn, nhưng sau khi cưới, tôi lại sợ về nhà. Không phải vì anh hết yêu, mà vì anh cảm thấy mình luôn bị đánh giá. Và nhiều người phụ nữ cũng nói điều ngược lại. Em qua đây vì anh, nhưng em thấy mình phải tự sống một mình. Hai nỗi cô đơn tồn tại trong cùng một căn nhà. Đó chính là cú sốc thực sự của hôn nhân hải ngoại. Không phải nước Mỹ khó, mà là không ai được chuẩn bị tâm lý cho cuộc sống thật. Tôi muốn nói một điều rất thật. Hôn nhân ở nước ngoài không phá vỡ tình yêu. Nó chỉ lấy đi những lớp ảo tưởng nhanh hơn. Có một dạng cô đơn mà không ai nhìn thấy. Không phải cô đơn vì không có người bên cạnh, mà là có người bên cạnh nhưng không còn cảm giác được hiểu. Những năm đầu của hôn nhân hải ngoại, đa số cặp đôi không chia tay. Họ vẫn sống cùng nhau, vẫn đi làm, vẫn trả bill, vẫn chụp hình gia đình vào dịp lễ Tết. Nhìn từ bên ngoài thì mọi thứ trông rất ổn, nhưng bên trong cảm xúc bắt đầu thay đổi rất chậm. Tôi từng nghe một chị ở Cali kể. Chị nói là em không nhớ lần cuối tụi em nói chuyện thật lòng là khi nào. Không cãi nhau, không kịch tính, chỉ là không còn nói. Tại sao điều này lại xảy ra? Bởi vì ở nước ngoài, cuộc sống tiêu hao năng lượng cảm xúc rất nhanh. Ban ngày đi làm, khách khó tính, áp lực doanh thu, giao tiếp bằng ngôn ngữ không phải là tiếng mẹ đẻ, và bạn phải cố gắng gấp đôi chỉ để được xem là bình thường. Khi về nhà, não bộ không còn sức để yêu theo cách lãng mạn nữa. Chỉ muốn yên tĩnh, chỉ muốn nghỉ ngơi, chỉ muốn không phải cố gắng thêm. Và chính lúc đó, một sai lầm tâm lý xảy ra. Người vợ nghĩ là anh không còn quan tâm mình. Còn người chồng lại nghĩ là em không hiểu mình đang mệt. Không ai sai, nhưng cảm xúc bắt đầu lệch nhịp. Nhiều cuộc hôn nhân không đổ vỡ vì phản bội, mà vì thiếu kết nối lâu ngày. Tình yêu không biến mất đột ngột, nó giảm dần giống như ánh đèn mờ đi mỗi tối. Tôi muốn nói về một chủ đề rất tinh tế mà ít ai dám nói thẳng, đó là sự gần gũi giữa hai vợ chồng. Ở giai đoạn đầu thì mọi thứ tự nhiên, cảm xúc còn mới, sự nhớ nhung còn nhiều, nhưng sau vài năm hải ngoại, nhiều cặp đôi bắt đầu sống theo lịch trình. Đi làm, ăn tối, xem điện thoại, ngủ. Không ai cố ý tránh nhau, nhưng khoảng cách xuất hiện. Người phụ nữ cần cảm giác được quan tâm trước khi mở lòng. Người đàn ông cần cảm giác được tôn trọng trước khi kết nối cảm xúc. Khi cả hai đều mệt, không ai chủ động nữa. Và điều nguy hiểm nhất không phải là vì hết yêu, mà là hai người quen với việc không cần nhau về mặt cảm xúc. Có những cặp vợ chồng ở Mỹ sống với nhau 10 năm. Không cãi, không phản bội, nhưng cũng không còn thân mật. Họ trở thành hai đồng nghiệp cùng trả tiền nhà. Tôi từng nghe một người đàn ông nói,
Tôi không muốn về nhà muộn, nhưng về sớm cũng không biết nói gì. Nghe thì rất nhẹ, nhưng đó là dấu hiệu hôn nhân đang nguội lạnh dần. Và phụ nữ cũng có những nỗi buồn riêng. Cô rời quê hương, bỏ lại tuổi trẻ, bắt đầu lại mọi thứ. Nhưng sau vài năm, cô nhận ra mình chỉ xoay quanh, đi làm, về nhà, rồi ngủ, không còn phiên bản rực rỡ của ngày xưa. Nhiều chị nói với tôi là không phải là họ hối hận vì lấy chồng Việt kiều, mà họ buồn vì không ai chuẩn bị cho họ cảm giác mất bản thân. Hôn nhân hải ngoại đôi khi giống như một chuyến di cư cảm xúc. Hai người cùng đi, nhưng mỗi người thích nghi theo tốc độ khác nhau. Nếu không nói chuyện thật lòng, thì khoảng cách sẽ lớn dần mà không ai nhận ra. Tôi muốn bạn nhớ điều này. Không phải nước ngoài làm hôn nhân lạnh đi, mà là cuộc sống sinh tồn khiến con người quên nuôi dưỡng cảm xúc. Và khi cảm xúc không được chăm sóc, thì tình yêu nó chỉ ngủ yên. Tôi muốn dừng lại một chút để nói về người thường bị hiểu sai nhất trong hôn nhân hải ngoại. Đó là người đàn ông Việt kiều. Rất nhiều câu chuyện tôi nhận được đều bắt đầu từ nỗi buồn của phụ nữ. Điều đó dễ hiểu, vì phụ nữ là người rời quê hương, là người bắt đầu lại từ đầu. Nhưng nếu chỉ nhìn từ một phía, chúng ta sẽ bỏ sót một sự thật khác. Có một dạng áp lực, đàn ông hiếm khi kể, không phải vì họ không đau, mà vì họ được dạy rằng đàn ông không nên than vãn. Một người đàn ông sang nước ngoài khi còn trẻ thường trải qua những năm rất khó. Ngủ cùng phòng, đi làm cả đêm, tiết kiệm từng đồng. Không ai thấy giai đoạn đó. Gia đình ở Việt Nam chỉ thấy kết quả sau nhiều năm. Xe đẹp, nhà ổn định, cuộc sống có vẻ thành công. Và rồi khi họ về Việt Nam tìm vợ, họ cũng muốn tin rằng mình đã thành công thật. Họ muốn bắt đầu một gia đình, muốn có người chờ mình về nhà, muốn chấm dứt những năm tháng cô đơn. Nhưng sau khi cưới, áp lực không giảm, nó tăng lên. Bây giờ họ không chỉ lo cho bản thân, mà còn lo cho vợ mới sang. Lo giấy tờ, lo công việc, lo chi phí, lo trách nhiệm làm chồng. Trong khi họ vẫn phải giữ hình ảnh người đàn ông mạnh mẽ. Đây là điều mà ít ai nhận ra. Nhiều người đàn ông Việt kiều không giỏi bày tỏ cảm xúc. Không phải vì họ lạnh lùng, mà vì họ đã quen sống một mình quá lâu. Họ giải quyết vấn đề bằng hành động, không phải bằng lời nói. Người vợ cần được hỏi, em hôm nay có ổn không? Nhưng người chồng lại nghĩ là anh đi làm, trả bill, lo cuộc sống ổn định. Đó chính là cách anh thể hiện tình yêu. Hai ngôn ngữ yêu thương khác nhau tạo ra hiểu lầm. Người vợ thấy thiếu quan tâm, người chồng thấy mình không được ghi nhận. Tôi từng nghe một người đàn ông nói, tôi không sợ cực, tôi chỉ sợ về nhà mà cảm giác mình thất bại. Câu nói này rất nhiều đàn ông không bao giờ nói ra. Khi áp lực tài chính tăng, đàn ông thường chọn im lặng. Họ ít nói hơn, ít chia sẻ hơn, không phải vì hết yêu, mà vì họ sợ nếu nói ra, mình sẽ yếu đuối. Và rồi, hai người bắt đầu hiểu sai. Người vợ nghĩ anh xa cách, người chồng thì nghĩ mình bị trách móc. Khoảng cách lớn dần mà không ai thật sự muốn nó xảy ra. Tôi không đứng về phía đàn ông, cũng không đứng về phía phụ nữ. Tôi chỉ muốn nói một điều là hôn nhân hải ngoại không phải là cuộc chiến nam nữ, mà nó là cuộc chiến giữa kỳ vọng và thực tế. Khi cả hai đều mệt, cả hai đều cảm thấy mình hy sinh nhiều hơn, và khi ai cũng nghĩ mình là người chịu thiệt, thì tình yêu bắt đầu yếu đi. Có thể người phụ nữ mất quê hương, nhưng người đàn ông đôi khi mất luôn nơi duy nhất anh nghĩ mình được nghỉ ngơi. Có một điều tôi nhận ra sau khi nghe rất nhiều câu chuyện hôn nhân hải ngoại. Không ai bước vào hôn nhân với ý định làm tổn thương người còn lại. Không người vợ nào rời quê hương để trở nên cô đơn. Và cũng không người đàn ông nào cưới vợ để rồi muốn trở thành người xa lạ trong chính ngôi nhà của mình. Nhưng cuộc sống không phá vỡ hôn nhân bằng những biến cố lớn. Nó làm điều đó rất âm thầm. Bằng sự mệt mỏi, bằng những lần không nói chuyện, bằng những buổi tối mà mỗi người nhìn vào một màn hình khác nhau. Nhiều người hỏi là có phải lấy chồng Việt kiều là sai không? Tôi luôn trả lời, không. Sai không nằm ở quốc gia, sai không nằm ở lựa chọn, sai nằm ở chỗ chúng ta mang theo giấc mơ nhưng không mang theo sự chuẩn bị cho thực tế. Hôn nhân hải ngoại cần nhiều thứ hơn tình yêu. Nó cần khả năng để thích nghi, cần sự trưởng thành cảm xúc, và quan trọng nhất là hai người dám nói thật với nhau. Nói thật rằng, anh cũng sợ thất bại, em cũng đang cô đơn, chúng ta đều đang cố gắng. Có một nghịch lý rất lớn. Khi yêu nhau, chúng ta cố gắng trở thành phiên bản tốt nhất. Nhưng khi đã cưới, chúng ta lại mong người kia tự hiểu mà không cần nói. Tình yêu không mất vì hết cảm xúc, nó yếu đi vì thiếu giao tiếp. Tôi từng gặp một cặp vợ chồng ở Texas.
họ bị ly hôn. Không có người thứ ba, không có phản bội, chỉ là họ đã ngừng hỏi nhau: hôm nay em thấy thế nào? Hôm nay anh có mệt không? Sau nhiều năm, họ nhận ra điều cứu vãn hôn nhân không phải là tiền bạc, cũng không phải là quốc tịch, không phải là thành công, mà là cảm giác vẫn còn là đồng đội của nhau. Tôi muốn nói điều này với những ai đang xem video, đặc biệt là những người đang sống xa quê. Nếu bạn thấy mình trong câu chuyện hôm nay, bạn không cô đơn. Rất nhiều người đang trải qua điều giống bạn, chỉ là họ không nói ra. Nếu bạn là phụ nữ hải ngoại, đừng chỉ cố gắng mạnh mẽ, hãy cho phép mình yếu lòng và nói ra cảm xúc. Nếu bạn là đàn ông hải ngoại, đừng chỉ chứng minh tình yêu bằng trách nhiệm. Đôi khi, một câu hỏi nhẹ nhàng còn quan trọng hơn 1 tháng làm việc cực nhọc. Hôn nhân không cần hoàn hảo, nó chỉ cần hai người không bỏ cuộc cùng một lúc. Giấc mơ hải ngoại có thể không giống tưởng tượng ban đầu, nhưng nếu hai người vẫn còn muốn nắm tay nhau thì nơi đó vẫn có thể trở thành nhà. Nếu bạn đang ở Mỹ, Đức, Canada, Úc hay vẫn đang ở Việt Nam và suy nghĩ về hôn nhân hải ngoại, hãy để lại một dòng bình luận. Bạn đang ở đâu và điều khó nhất trong hôn nhân của bạn là gì? Và có thể câu chuyện của bạn sẽ giúp một người khác cảm thấy được thấu hiểu. Chúng ta không thể chọn nơi mình sinh ra, nhưng chúng ta có thể chọn cách yêu nhau khi cuộc đời thay đổi. Cảm ơn bạn đã ở lại. Chào bạn.